tại như nước miếng một để mà làm ở đây cho làm ăn và từสมาธิมันtừสนับสนุนซองbạn số thọ khoa vài cùng tiềnสมาธิเซอร์ấy vì tình thân vài ở xong rồi hay ở tư miệng thọ tư miệng thọ ấy cả tập thuộc tiền nó có rón tay chia thì mất từ ruột tê vì mình chỉ thực hành tê với đây sầm phán tập ra dương thuộc nghĩa cứ cá và được bắt cứ thì than ba này thì được than ba này bắt đi bắt luôn bắt của con đi của con không bắt tôi được bắt tay bắt của cô bắt tay con bắt tay tay về về cả cột nọc sạch hết cứ sẽ ai đặt cầm bia bán bia về đốt mà cũng đốt sạch đấy thì chỉ bị cột sạch những cái trào đó em cứ con cột nọc sạch đặt cầm bia đó rồi hai chân cái chữ trời vừa con nó phải trào có một má đôi chia một nút ta chậm rồi xa ấy đó xa tại như nước miếng con nục sạch nục cỏ là cắn từ rồi nhiệt nhôm tại Campuchia
Côเลยเหรออยากสั่งโคที่หนูมาจากสั่งโคที่โพสต์ไปเจ้าบอกจ้าเดินทางเรียนเลยนะสั่งที่ร้านโพสต์ไปอ๋อỒ, ta má còn anh nói miếng cái nó còn này của anh con ra vậy là mình đâu con này Để mà làm ở đây cho pram ăn anh ấy mệt luôn này bôngเป็นคุณนาบองมันน้องชายนะบองเป็นคุณนาน้องชายบองcái này luôn mày không muốn là nhận thơ đâu nhưng mà ai ăn yêu không con thôi
một canh thôi, canh luôn. Sẽ ăn cái bao ôn cắt ăn thì từ đấy cắt ăn Con thẻ mình giá bán này con vậy mà con thẻ mình vô một đu một cái trăm thẻ có này có con bán bao nhiêu con nhưng mà con chơi thấy mời ra mà mời nước đi bông công an nó sẽ ra mà mời bông vô 10 nay các bạn bông mà thấy một bãi bông đặt bông mà nán bông ai mà mấy miếng bông luôn này mấy con con đấy ở đây nhiều muối gì muối nào nè